này khóa vào xong nó tự nhấc lên được. Đầu phía kia đóng ta được đấy. Không mở xuống. Cái này nó mất khối tiền cái vô lý này. Mười mấy triệu. Bao nhiêu? Mười mấy triệu. Thằng này nó cũng tiếp thêm 2 thanh nữa. Quá thương. Bao nhiêu thành? Cũng 11 thanh. Thêm 13 thành nữa. 13 thanh. Thoáng. Cháu mỗi thành bao tiền? Gọi 3 mét, 3, 4, 12, 1,2 triệu. Hơn 2 triệu. 1,2 triệu. Thế hai cái nó hơn 2 triệu. Đấy đấy. Tránh bên này để nó sang bên kia. Cái này. Vào ghế thôi, nút được cất mẹ hôm nào nó nổi. Dạ.
Wow. Ôi tôi chết rồi thì ảo rồi. Ôi thôi. Tôi tí rồi. Tiểu thái hả? Kích còn mẹ rồi. Ông ấy cho chéo đầu này ra cho cái đầu ấy vào trước. Kéo rồi. Trên cho còn rộng chứ. Đi vào. Vẫn bị xích kéo. Phải loan tí thế. Mọc ra có rồi. Này sao đồ vào. Nó thiếu bằng thành sát rồi. Không vào được không? Không vào. Cứ cắt một tí. Một tí không thể không vào. Đây tí cắt đi.